Các bạn ơi, tình hình lúc này đã tới hồi ngàn cân treo sợi tóc rồi đấy. Hồng Nhan Võ Hoàng nhìn thấy tình thế nguy hiểm đến mức nào, nàng biết rằng các cô gái như Mộ Dung Băng Vân, U Thiên Tuyết, Cơ Như Nguyệt ở lại đây chỉ có chết thôi, vậy nên nàng quyết đoán ra lệnh ngay. Các ngươi đều phải rút lui ngay lập tức. Không cho các nàng cãi lại, Hồng Nhan kích hoạt luôn Thất Khiếu Linh Lung Cầu. Ánh sáng bao trùm, trong chớp mắt đã bọc lấy mấy cô gái và đẩy các nàng ra ngoài hang đá. U Thiên Tuyết và Cơ Như Nguyệt còn kịp quay đầu nhìn Tần Trần, ánh mắt đầy lo lắng và tuyệt vọng, nhưng đã muộn rồi, ánh sáng lóe lên, các nàng biến mất. Và rồi thì sao? Cổ Lạp Tư cùng đám dị ma tộc nhìn Kim Thân Võ Hoàng và những người còn lại như nhìn con mồi vậy, bọn chúng cười nham hiểm, từ từ tiến lại. Phí lão sợ tái mặt luôn đấy, ông vội vàng kích hoạt Thiên Khống Vạn Chuyển Trận Bàn, thi triển Thập Nhị Hoàng Chuyển Trận. Các bạn nhớ không, Phí lão vừa đột phá lên Cửu Thiên Vũ Đế, tinh thần lực tăng mạnh kinh khủng, nên trận pháp này giờ mạnh gấp bội. Ánh sáng trận pháp xuất hiện như một bức màn trời, bao phủ mọi người lại, ngăn Cổ Lạp Tư ở bên ngoài. Nhưng các bạn biết không, Cổ Lạp Tư nhìn cái trận pháp đó như nhìn đồ chơi vậy. Hắn cười nhe răng, tay phải phình to ra như khí cầu, hóa thành một bàn tay móng vuốt đen nhánh đầy sát khí, rồi đập một phát vào trận pháp. Tiếng nổ chấn động, trận pháp rung chuyển dữ dội, nhưng kinh khủng hơn là từ điểm hắn đánh, ma khí đen kịt lan tỏa ra như mực, chỗ nào ma khí chạm vào, trận pháp liền nứt rạn. Phí lão sợ đến mặt trắng bệch, nhanh lên, ngăn hắn lại. Các bạn thử nghĩ xem, Phí lão vừa mới đột phá Cửu Thiên Vũ Đế, trận pháp mạnh hơn trước rất nhiều. Người bình thường mới đột phá Cửu Thiên Vũ Đế như Kim Thân Võ Hoàng không thể nào phá vỡ được. Thế mà Cổ Lạp Tư chỉ một đòn đã đánh nứt, sức mạnh này vượt quá khả năng phòng thủ của Phí lão hoàn toàn. Kim Thân Võ Hoàng thấy vậy cũng hoảng rồi, ông là người đầu tiên tấn công, đại diệt Kim Thân Chưởng. Chưởng khí vàng óng như mặt trời, hóa thành bàn tay khổng lồ với vân tay rõ mồn một, nghiền ép về phía Cổ Lạp Tư. Cùng lúc đó, Tư Đồ Chân, Nguyệt Siêu Luân, Huyền Ảnh Võ Hoàng và hàng loạt cao thủ khác cũng xuất chiêu, đủ thứ năng lượng như sông biển cuồn cuộn đổ ập về phía Cổ Lạp Tư, không gian rung lên bần bật. Vụ nổ kinh hoàng, năng lượng quét ngang, một số võ hoàng yếu hơn đang cố gắng trụ lại cũng bị sóng năng lượng quét văng, nổ tung thành máu thịt. Đám người nhìn vào tâm bảo, mong chờ kết quả. Và rồi trong làn khói mù, Cổ Lạp Tư gầm lên giận dữ, năng lượng vỡ tung, hắn xuất hiện, nhếch nhác, đen xém, có vài vết thương trên người, nhưng chỉ thế thôi, mà khí lan ra, những vết thương đó nhanh chóng lành lại. Mọi người sốc nặng luôn, các bạn tưởng tượng xem, vừa rồi ít nhất cũng có 7-8 vị võ đế mới đột phá cùng tấn công, kết quả chỉ làm hắn bị thương nhẹ thôi, thậm chí còn không phải thương nặng. Phòng thủ này khủng khiếp quá. Mấy thằng nhân loại đáng chết, dám làm ta bị thương. Nếu là thời viễn cổ, bọn các ngươi chỉ cần ta hắt hơi một cái cũng chết hết. Chết đi. Cổ Lạp Tư nổi giận thật rồi đấy, mắt hắn đỏ ngầu, xương cốt kêu răng rắc phình to ra, một vuốt xé toạc trận pháp của Phí lão như xé giấy vậy. Móng vuốt đen xé nát tấm khiên của Vũ Hạo Văn, trưởng môn Quy Nguyên Tông, như không. Vũ Hạo Văn hoảng hồn lùi lại, cố tránh né. Muốn trốn, trốn được sao? Cổ Lạp Tư cười nham hiểm, Vũ Hạo Văn tuyệt vọng dùng luôn cấm thuật của tông môn, Vũ Hóa Chi Thuật, cơ thể ông như hóa thành hư vô, tốc độ tăng vọt, muốn trốn vào không gian. Nhưng các bạn ơi, Cổ Lạp Tư có phải dạng vừa đâu. Móng vuốt hắn phát ra ánh sáng đỏ, mà khí lan tràn như xúc tu quấn lấy Vũ Hạo Văn, thấm vào cơ thể ông. Vũ Hạo Văn hét lên kinh hãi, trên da thịt xuất hiện vân đen, cả người đang biến thành ma. Đúng lúc này, từ trong cơ thể Vũ Hạo Văn, một giọng nói lạnh lùng vang lên. Là ai dám động vào đệ tử ta? Một khí tức mạnh mẽ phát ra, đó là tinh thần niệm thể mà cao thủ Quy Nguyên Tông đã cấy vào cơ thể Vũ Hạo Văn để bảo vệ, một biện pháp phòng thân cực mạnh. Ồ, tinh thần niệm thể của nhân tộc à? Cổ Lạp Tư ngạc nhiên một chút, nhưng vẫn cười khinh bỉ. Nếu bản tôn có mặt ở đây, ta còn e ngại, còn bây giờ, chỉ là tinh thần niệm thể. Khi ta khôi phục thực lực, đến Thiên Vũ Đại Lục, ta sẽ chặt đầu ngươi, nhưng bây giờ, biến đi. Thanh âm vừa dứt, từ trán Cổ Lạp Tư, một con trâu hoang hư ảnh lao ra, hung hãn không gì bằng, nó lao thẳng vào cơ thể Vũ Hạo Văn. Tiếng hét thảm thiết vang lên, tinh thần niệm thể bị nghiền nát ngay lập tức, khí tức mạnh mẽ vỡ tan, biến mất. Móng vuốt Cổ Lạp Tư đâm xuyên qua cơ thể Vũ Hạo Văn, xé một cái, Vũ Hạo Văn nổ tung, máu thịt tung tóe khắp nơi. Toàn bộ diễn ra chỉ trong vài giây thôi, Cổ Lạp Tư vừa phá trận pháp, vừa giết Vũ Hạo Văn, thủ đoạn tàn nhẫn khiến mọi người kinh hồn. Không thể nào, Vũ Hạo Văn chết rồi sao? Hắn là Cửu Thiên Vũ Đế mà, còn quỷ kia mạnh thế nào vậy? Xong rồi, mọi người hoảng loạn thật rồi. Các bạn thử nghĩ xem, trước đó khi vừa đột phá Cửu Thiên Vũ Đế, họ tự tin lắm, nghĩ mình đã mạnh, ai cũng địch không nổi, liên thủ lại thì giết hắc y nhân như bỡn. Nhưng giờ đây, như gáo nước lạnh tạt vào mặt. Họ hiểu ra rằng dù có đột phá Cửu Thiên Vũ Đế, họ vẫn chỉ là con mồi chờ làm thịt thôi, sống sót qua được hay không còn phải bàn. Thậm chí, họ đột phá được Cửu Thiên Vũ Đế, đúng như Tần Trần từng nói, là do đối phương cố ý. Nếu không, hắc y nhân chỉ cần sớm triệu hồi Cổ Lạp Tư ra, giết họ dễ như ăn kẹo. Vậy mục đích của chúng là gì? Cổ Lạp Tư giết xong Vũ Hạo Văn, định hút máu thịt ông vào cơ thể để tăng sức mạnh. Ha ha, tinh huyết nhân loại, ngon tuyệt,
ta đã mấy vạn năm chưa được thưởng thức tinh huyết võ đế rồi. Nhưng chưa kịp hút, một lực lượng vô hình xuất hiện, lấy mất tinh huyết của Vũ Hạo Văn, hút vào trận pháp cấm chế xung quanh hang đá. Là Khuê Nhân, thủ lĩnh Hắc Y Nhân, đang điều khiển, cướp mất tinh huyết. Ngươi làm gì vậy? Cổ Lạp Tư quay lại, giận dữ quát. Khuê Nhân vội vàng giải thích, tiền bối đừng giận, tinh huyết này ta còn cần dùng, chỉ cần tiền bối giúp ta giết hết bọn này, lấy đủ tinh huyết, lúc đó tiền bối muốn nuốt bao nhiêu người cũng được, ta sẽ lo cho. Cổ Lạp Tư nhìn Khuê Nhân lạnh lùng, nếu thời viễn cổ, ai dám cướp đồ ăn của hắn đã chết rồi, nhưng hắn nhìn thấy lệnh bài ma chủ trong tay Khuê Nhân, cuối cùng nhịn xuống. Lệnh bài ma chủ, hắn không thể chống lại, đó là quy tắc của dị ma tộc. Và lúc này, mọi người cũng tỉnh ngộ ra rồi. Nguyệt Siêu Luân và các cao thủ khác sốc nặng, cuối cùng hiểu tại sao Hắc Y Nhân lại cho họ đột phá Cửu Thiên Vũ Đế. Võ giả đột phá lên võ đế giống như lột xác vậy, tinh huyết trong cơ thể mạnh hơn gấp 10 lần. Không chỉ là lực lượng, tinh huyết võ đế còn chứa thiên địa đại đạo, quy tắc thiên địa, vượt xa tinh huyết võ hoàng không biết bao nhiêu lần. Võ hoàng chỉ có thể dùng tinh huyết thi triển vài bí thuật, nhưng Cửu Thiên Vũ Đế, một giọt tinh huyết có thể lưu lại tinh thần niệm thể, vì trong đó chứa dấu ấn đại đạo khi đột phá. Lúc này, tinh huyết Vũ Hạo Văn hòa vào trận pháp cấm chế xung quanh hang đá, ngay lập tức, tiếng nổ vang dội, trận pháp như sống lại vậy. Những vân tiên huyết trên đó chạy lung tung như rồng giao nhau. Phải nói rằng, Vũ Hạo Văn là Cửu Thiên Vũ Đế, tinh huyết cực kỳ mạnh. Một mình ông, hiệu quả lớn hơn mấy trăm võ hoàng trước đó gấp nhiều lần. Tất nhiên, đây cũng nhờ có tinh huyết của mấy trăm võ hoàng trước làm nền. Nếu không, chỉ một mình ông cũng không đủ mạnh đến vậy. Đến đây mọi người mới hiểu, Hắc Y Nhân cho họ đột phá không phải tốt bụng, mà là để lấy tinh huyết võ đế cực mạnh, nuôi trận pháp. Họ chỉ là con vật cúng tế thôi. Và bây giờ, Cổ Lạp Tư vẫn còn đó, đang nhìn họ như nhìn đĩa thịt. Liệu còn ai sống sót? Tần Trần có kịp ra tay không? Hay tất cả sẽ thành tinh huyết nuôi trận pháp?